Chào các bạn, hôm nay mình làm một bài test để thử xem có làm được cái cục sạc Samsung 5V 2A thành cục sạc nhanh cũng là Samsung ra điện 9V 2A hay không. Và sau đó mình sẽ tiến hành sạc cho các cái điện thoại có hỗ trợ sạc nhanh, xem kết quả như thế nào. Bắt đầu làm các bạn nha. Ở đây mình đã làm sẵn một cái cục sạc cũ 5V chưa tác động và một cái đã làm 9V. Bây giờ bên này 5V mình sẽ đảo qua 9V và sẵn sàng test các bạn nha. Đầu tiên mình sẽ cắm điện 5V và sạc cho một cái điện thoại. Mình sẽ lấy cái điện thoại có hỗ trợ sạc nhanh các bạn để các bạn thấy được kết quả. Đây là điện thoại Redmi 13C các bạn. Dòng sạc đang dần tăng lên 5,95A và ổn định sạc. Giờ đây mình sẽ cắm qua điện 9V với cục sạc Samsung mình đã cấu trúc, xem kết quả thế nào các bạn ơi. 9,2V, dòng sạc bắt đầu tăng lên rồi các bạn. Hay quá. Dòng sạc sau khi ổn định 1,9A thì nó điện áp nó xuống 5,3V như ban đầu, như là sạc bình thường. Rất là hay các bạn ơi. Như vậy là khi có hỗ trợ sạc nhanh thì nó sẽ chuyển về điện áp 5V. Bây giờ mình thử lại lần thứ hai các bạn nha. Các bạn chú ý nha. Đầu tiên là vẫn 9V, sau đó nó nhảy xuống điện áp 5,3V và giữ yên vị trí điện áp như là sạc bình thường. Sạc rất nhanh các bạn. Giờ mình sẽ cắm lại điện 5V bình thường các bạn nhé. Hiện tốc độ bắt đầu sạc của nó chậm hơn. Qua bên này nó nhanh hơn nhiều các bạn nhé, các bạn chú ý nè. Đó, nó tiện nhanh, dòng sạc 1,9A rất là nhanh luôn. Như vậy là chức năng hỗ trợ sạc nhanh đã có tác dụng các bạn ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành sạc cho một cái điện thoại loại không có hỗ trợ sạc nhanh. Ở đây mình có sẵn một cái Nokia và cắm vào cho các bạn. Trước tiên là cắm vào sạc 5V các bạn ha, để xem nó sạc bình thường như thế nào. Một cũng là 1,9A 5,3V. Và qua bên này xem nó có hỗ trợ sạc nhanh không, dòng này có hỗ trợ không. Không nhận sạc, như vậy là điện thoại Nokia này không nhận sạc các bạn. Model của nó là Nokia C21 Plus, không hỗ trợ sạc nhanh các bạn nha. Bây giờ mình có một cái điện thoại Redmi 5 Plus, mình xem thử nó có hỗ trợ không các bạn. Sạc bình thường thì tốt, dòng tối đa của nó đã lên được cũng là tầm 1.8 các bạn nha, cũng là 1.8. Bây giờ mình gắn qua sạc nhanh như thế nào nha. Có nhân sạc nhanh các bạn, nhưng sau đó nó lại về không, có nghĩa là nó cũng không hỗ trợ sạc nhanh, nó từ chối sạc nhanh các bạn nha. Như vậy là qua cái kiểm tra này các bạn đã có thể thấy được một cái cục sạc từ 5V mình làm lên 9V thì có hiệu quả sạc nhanh và đáp ứng được cái điện thoại sạc nhanh
rất là tốt các bạn nhé. Đó là lời khẳng định. Bây giờ mình thử sạc cục sạc dự phòng xem nó có hỗ trợ sạc nhanh không các bạn. Sạc điện áp 5V vẫn bình thường, dòng 0,7A. Giờ mình sẽ đổi qua sạc 9V xem nó có ăn dòng không ha. 9V 0A, như vậy là nó không nhận dòng sạc với điện áp sạc nhanh 9,2V các bạn. Rõ ràng là khi chúng ta nâng điện 5V lên 9V cho cục sạc Samsung 2A này thì nó vẫn hỗ trợ sạc nhanh cho điện thoại có chức năng sạc nhanh rồi các bạn. Và mình đã chứng minh nãy giờ rồi đó. Rồi bây giờ các bạn muốn yêu thích mà làm giống như mình thì bắt đầu các bạn theo dõi. Tiếp theo sẽ giới thiệu cho các bạn cách làm từ 5V lên 9V cho cục sạc điện thoại Samsung này các bạn nhé. Nào các bạn tiếp tục theo dõi nào. Để bắt đầu làm, các bạn dùng một tấm sắt mỏng để mở cái nắp lưng của cái cục sạc điện thoại này. Mở nó rất dễ các bạn chỉ cần dùng cái ấn vào cái đường chỉ, bật nó lên hai bên các bạn là nó lên rất là dễ dàng các bạn ơi. Sau đó do thiết kế của cái bó mặt này cũng tháo ra rất là đơn giản các bạn chỉ cần bày cái bật cái bó mặt là nó lên các bạn, lên rất nhẹ nhàng rồi các bạn này. Ở bên trong này nó có cái hệ thống nhíp để bắt hai dây điện 220V AC này khi chúng ta đẩy nó vào khe đúng vị trí, chứ không có hàng dây, thành ra nó làm rất là hay các bạn ơi. Bây giờ giới thiệu các bạn, đây là một cái bó mặt sạc điện thoại Samsung. Cổng sạc ra ở đây là 5V các bạn nhé. Mình đã tìm ra cái vị trí VR trong cái bó mặt này để cấu song song cái VR 5kΩ này và sau đó chỉnh. Khi chỉnh con ốc này thì điện áp nó thay đổi theo chiều hướng, tăng lên bao nhiêu V đó là tùy thích. Và mình giới thiệu hàng tại vị trí R4 này các bạn. Mình sẽ chiếu camera gần cho các bạn xem nhé. R4, điện trở R4 này R4 đấy các bạn. Ở đây các bạn nhé. Hàng song song chân bên này và chân bên này. Hàng song song hai cái chân của điện trở R4 này các bạn nhé. Để cho nó bắt vào cái VR này. Hai chân giữa và chân ngoài là sẽ chỉnh được điện áp. Bây giờ mình sẽ bắt đầu làm các bạn ơi. Mình đã hàng lấy rồi các bạn ơi. Các bạn nhìn nha, VR hai chân mình hàng hai sợi dây màu đen màu đỏ vào vị trí của VR4. Các bạn quan sát nha. Sau khi hàng cái này rồi thì chúng ta bắt đầu cho điện vào đây. Mình sẽ hàng hai sợi dây điện vào đây để bắt đầu test và chỉnh cho các bạn xem là nó tăng giảm điện như thế nào luôn. Mình đã để sẵn cái tư thế để cắm điện 220V AC cho cái bo điện thoại này nó ra điện. Và mình đã cắm luôn cái bảng đồng hồ mà mình tự làm này để kiểm tra nó ra bao nhiêu V luôn các bạn nha. Mình cắm tại cái cổng sạc này nè, cổng sạc ra 5V cũ của nó là mình cắm vào để bây giờ mình biết là bao nhiêu V. Rồi bây giờ mình bắt đầu cắm điện xem là bao nhiêu V sau khi mình mắc song song. Bây giờ chính xác là đã lên được 9.1V các bạn ơi.
Sau khi mình đã câu thêm cái VR này nằm ở một vị trí nào đó, nó đã lên được. Bây giờ mình sẽ nhẹ nhàng giữ cái VR và mình chỉnh cho các bạn xem nó thay đổi điện áp như thế nào các bạn. Mình vặn lùi này là nó xuống 7.8V. Bây giờ mình vặn lên lại nha. Các bạn thấy nó đang lên nha. Mình dừng ở vị trí 9V này. Nếu các bạn thích 9V mình sẽ dừng lại 9V. Bây giờ mình vặn lên theo chiều kim đồng hồ nha. 10V, 11V. Mình sẽ dừng lại vị trí 11V các bạn. Bạn nào thích 11V mình sẽ dừng lại vị trí 11V. Và mình tiếp tục vặn tới 12V. Mình sẽ dừng lại ở vị trí 12.0 các bạn. Các bạn thấy có tuyệt vời không? Rất tuyệt vời rồi các bạn ơi. Các bạn chú ý một chút nha. Sau khi câu cái VR rồi các bạn chỉ cần chỉnh vặn theo chiều kim đồng hồ là vôn sẽ tăng, vặn ngược lại chiều kim đồng hồ là nó sẽ giảm. Bây giờ mình sẽ cho nó lên 15V các bạn nha. Và mình lưu ý các bạn, hai cái tụ điện lọc khi dùng điện 5V là nó chỉ chịu đựng điện áp tầm 9V mà thôi, bởi vì nó là cao nhất là 10V. Các bạn phải thay cái này tụ 25V thì các bạn mới dùng điện 15V hoặc cao hơn điện 15 các bạn nha. Các bạn lưu ý điều đó nha. Bây giờ mình vặn theo chiều đi lên nè, 15V các bạn. Mình sẽ dừng ở vị trí 15.0. Rồi các bạn thấy tuyệt vời không? Rất tuyệt vời. Và mình vặn lùi lại sẽ là 12. Rất tuyệt vời các bạn nha. Các bạn muốn bao nhiêu các bạn chỉnh. Mình sẽ vặn lùi lại tiếp. $10V 10V các bạn nha. Nếu các bạn thích 10V là các bạn dừng lại tại vị trí 10V. Bây giờ mình tháo nguồn ra để các bạn dễ hình dung nhé. Mình sẽ cắm lại. Đây là một cái cách làm rất là hay để có thể lại 10V lại các bạn. Rất là hay luôn các bạn ơi. Bây giờ với cái cách làm này các bạn có thể đưa một cái điện áp 5V nguyên gốc của nó thành 9V, 12V hoặc là 15V, tùy các bạn muốn bao nhiêu cũng được hết. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem nếu mà đưa điện áp lên cao vậy nó chạy có ổn định không. Mình sẽ thử bằng tải luôn các bạn nha. Mình sẽ dùng cái tải đó là một cái quạt máy 12V các bạn, 12V này. Mình sẽ cho dây điện ra từ cái cọc cắm này đến đây, xem thử nó thay đổi tải như thế nào các bạn. Và để làm được điều đó mình đã chuẩn bị sẵn một cái dây cắm từ cái cọc sạc điện thoại. Mình sẽ cắm đằng sau cái bảng đồng hồ này để vừa đó thấy được vôn không thay đổi, vừa thấy được dòng điện luôn các bạn, kiểm tra được dòng điện nữa các bạn nhé. Và mình sẽ để như thế này để các bạn nhìn rõ hơn nha. Rồi mình sẽ kẹp sẵn sợi dây màu đen. Đây các bạn, bây giờ mình sẽ cắm điện vào và tiếp tục cho nó chạy. Cắm điện cho cái đèn nó đỏ là các bạn nha. 10V. Vị trí mình đang chọn là 10V các bạn ơi. Và mình sẽ kẹp cho cái quạt máy chạy các bạn này. Đúng âm dương các bạn nhé. Quạt là chạy các bạn. Vốn vẫn không thay đổi các bạn ơi. Vẫn là 10V nè. Không thay đổi gì cả. Mình nhả ra lại. Vẫn là 10V. Dòng bây giờ đã giảm 00. Kẹp vào lại các bạn ơi. Dòng tăng mà vôn vẫn không giảm các bạn. Đây là bằng chứng mình dùng tải các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ cho điện lên tới 12V. Đúng với cái
nó luôn, đúng với cái quạt máy luôn các bạn. Các bạn nghe tiếng quạt nó tăng không? Và mình nhả dây ra vẫn là 12.0 các bạn ơi, không thay đổi vôn này. Mình kẹp vào này, không thay đổi, 12.0 vẫn giữ nguyên, mà dòng thì được tăng lên. Tiếng quạt máy chạy rất mạnh nghe các bạn. Mình đã chứng minh cho các bạn thấy là dù đưa lên 12V thì nó vẫn không có thay đổi khi có tải vào các bạn nha. Vốn chạy rất là ổn định. Qua đây các bạn có thể yên tâm được các bạn nha. Vấn đề này bây giờ các bạn muốn xuống 9V là mình sẽ chỉnh xuống bằng ngược chiều kim đồng hồ. Khi xuống 9V thì dòng qua cái quạt máy cũng giảm còn 0,27A. Tiếng kêu của quạt nó cũng chậm lại các bạn ha. Mình sẽ tăng lên lại, các bạn chú ý nghe tiếng quạt kêu và nhìn ở dòng này nó cũng tăng lên. Dòng đã tăng lên 0,36 các bạn. Sau khi mình chỉnh tương ứng với điện 12V. Bây giờ mình sẽ rút nguồn ra để các bạn thấy một cái kết quả rất là mỹ mãn các bạn nha. Rồi mình sẽ cắm lại. Mình cắm lại các bạn nhé. Chạy rất tốt các bạn. Và mình nhả nguồn 12 ra. Các bạn thấy vốn vẫn đứng nguyên, không có thay đổi tí nào cả. Rất là hay luôn. Mình lại kẹp nguồn lại cho nó có tải. Quạt chạy ngay mà vốn vẫn không thay đổi, 11.9 vẫn đứng yên là rất tuyệt vời bạn ơi. Giờ mình đã cho các bạn thấy một kết quả rất là mỹ mãn. Đó là từ một cái nguồn 5V đã được nâng lên thành 9V, 12V hoặc là 15V cũng được. Rất tuyệt vời bạn ơi, rất dễ làm luôn. Việc cuối cùng của chúng ta bây giờ đó là sắp xếp cái VR này vào bên trong. Nếu các bạn muốn chỉnh thì các bạn phải đưa lên nắp trên này để thấy được mà chỉnh. Còn nếu các bạn muốn để cố định như thế này thì cho nó vào bên trong các bạn nha. Bây giờ mình sẽ cho cái này lên trên này để có thể mở nắp ra và chỉnh theo ý muốn của mình dễ dàng hơn. Bây giờ mình hướng dẫn các bạn làm cái đồng hồ này. Chủ yếu là mình muốn các bạn có biết cách để cấu được cái đồng hồ này sử dụng như thế nào. Còn cái hình dạng này á, là các bạn tự làm, tự nghĩ ra các bạn nhé. Như mình là đồng hồ nằm ở đây, hai cái cọc điện để xuất ra mắc song song với cái cổng sạc này. Có cái này cũng được, không cũng được, các bạn chỉ cần một cái cọc sạc này là được. Có bạn thích thì làm hai cái cổng sạc này các bạn nhá. Còn cái chân cắm này là để cắm vào các cái cục sạc điện thoại. Cắm vào đây chẳng hạn các bạn. Cắm vào đây các bạn. Như vậy là kiểm tra rất là dễ dàng các bạn ơi. Bây giờ bắt đầu làm các bạn nha. Các bạn mình sẽ cắm cái này vào cho các bạn thấy là ở đây mình đã cấu dây rồi. Đồng hồ đã đỏ các bạn ơi. Tất cả đồng hồ đã đỏ các bạn nhé. Mình sẽ giải thích chi tiết một chút các bạn nè. Ở đây là cục sạc iPhone. Đây là một cái dây sạc mình đã cắt ra, chỉ lấy hai sợi màu đỏ và màu đen. Còn hai sợi màu xanh và màu trắng mình cắt bỏ không cần.
Sợi màu đỏ này là đại diện của 5V, thì mình câu vào dây màu đỏ và màu vàng của cái bảng đồng hồ này các bạn. Các bạn hãy nhìn kỹ nghe. Còn dây màu đen thì câu vào dây màu đen lớn và dây màu đen nhỏ của cái bảng đồng hồ này. Mình tách ra cho các bạn nhìn rõ này. Bảng đồng hồ này còn là duy nhất dây màu đỏ thì sẽ đi ra cái chân âm của cái cục sạc điện thoại. Cục sạc này các bạn lấy ở đâu? Các bạn lấy ở trong những cái cục sạc điện thoại cũ hỏng, các bạn đập lấy ra. Nhớ là khi tháo các bạn phải giữ cả cái chân này đầy đủ, 4 chân này phải giữ đầy đủ các bạn nha. Còn chân dương của cái cục sạc, cổng sạc này thì các bạn hàng vào dương của cái dây sạc 5V. Rồi thật vả, chỉ có vậy, đơn giản quá các bạn ơi. Giờ mình sẽ cắm cái sạc này vào là xong. Tất cả chỉ có vậy thôi các bạn nhé. Cắm vào các bạn này, vốn giảm xuống 4.7 vì dây mình câu nhỏ quá và dòng đã tăng 0,7A. Để cái bảng đồng hồ này không báo tụt áp thì các bạn câu những cái dây này thật lớn các bạn nhé, và cắt ngắn những cái dây này lại. Mình sẽ để như này để các bạn thấy là rất dễ dàng làm các bạn nhé. Và các bạn sau khi nhìn cái này rồi các bạn hãy tự mình câu lấy, chứ mình không cần đưa phải sơ đồ đâu các bạn nha. Và mình sẽ tháo hai cái này ra để các bạn nhìn kỹ hơn một chút, rất dễ dàng hơn này. Đấy, rút cái này ra. Với tư thế này các bạn sẽ làm được ngay.